Kính thưa quý vị, từ ngày mai, mô hình chính quyền 2 cấp chính thức đi vào hoạt động. Cũng trong tâm thế mới, Đài Phát thanh và Truyền hình tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng đang trong tiến trình sáp nhập với các cơ quan báo chí tại thành phố Hồ Chí Minh. Trong quá trình chờ đề án được phê duyệt và triển khai, Đài Phát thanh và Truyền hình tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vẫn tiếp tục duy trì tần sóng hiện tại với tên gọi Đài Phát thanh và Truyền hình Bà Rịa Vũng Tàu. Tuy nhiên, thời lượng sản xuất phát sóng sẽ giảm từ 24 giờ một ngày sang 18 giờ một ngày, bắt đầu từ 5 giờ đến 23 giờ. Nhiều chương trình chuyên mục của kênh BRT sẽ thay đổi, tạm ngừng sản xuất để phù hợp với chức năng nhiệm vụ mới, như chương trình thời sự tổng hợp 18 giờ 30 phút tối hàng ngày, từ ngày 1 tháng 7 năm 2025 sẽ đổi thành nhịp sống 24 giờ. Thay đổi để phát triển, để cùng bước vào hành trình vươn mình cùng thành phố Hồ Chí Minh mới. Những người làm báo BRT luôn trân trọng, cảm ơn tình cảm của lãnh đạo tỉnh, các sở ban ngành địa phương, cộng đồng doanh nghiệp và nhất là quý khán thính giả thời gian qua đã luôn quan tâm, đồng hành, ủng hộ, góp ý để chúng tôi không ngừng hoàn thiện mình vì sự nghiệp phụng sự Tổ quốc, phụng sự nhân dân. Chúng tôi mong muốn trong thời gian tới, dù ở cương vị, chức trách, nhiệm vụ nào, địa phương nào, thì quý vị vẫn tiếp tục dành những tình cảm tốt đẹp như quý vị từng làm, để chúng tôi có thêm động lực, niềm tin, dấn thân cho sự nghiệp thông tin, tuyên truyền. Một lần nữa chúng tôi xin khẳng định, dù là kênh BRT hay mang tên Phát thanh Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian tới, thì mọi thứ đều không mất đi, chỉ là mọi thứ đang chuyển mình để tốt hơn lên, gần gũi hơn quý vị. Để tất cả tiếp tục phát triển trong một không gian mới. Và lời tạm biệt chương trình thời sự tổng hợp 18 giờ 30 phút cuối cùng của kênh truyền hình BRT hôm nay cũng là lời mời quý vị cùng gặp lại vào khung giờ này ngày mai với tên gọi mới Nhịp sống 24 giờ với vẹn nguyên tình cảm như ngày đầu. Xin trân trọng cảm ơn quý vị. Kính chào. Còn bây giờ mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình thời sự của Đài Truyền hình Việt Nam. Tỉnh Bình Dương chính thức trở thành một phần của thành phố Hồ Chí Minh mới để thực hiện sứ mệnh trở thành siêu đô thị quốc tế, trung tâm liên kết vùng và là động lực dẫn dắt phát triển đất nước. Tỉnh Bình Dương từ đây sẽ không còn trên bản đồ Việt Nam. Những câu nói thân thuộc như là về Bình Dương, đi Bình Dương, người Bình Dương đã là máu thịt của hơn 3 triệu con người 28 năm qua, rồi sẽ dần mờ phai theo năm tháng. Nhưng có lẽ đối với mỗi công dân được sinh ra, lớn lên, được cưu mang trên vùng đất nghĩa tình này, nguyện giữ mãi trong tim mình 2 tiếng Bình Dương. Còn với riêng chúng tôi, xin giữ cho mình sắc trời xanh biếc ở vùng trời quê hương Bình Dương. Xin giữ mãi trong tim mình những tháng ngày thật đẹp mà chúng tôi được đi, được gặp những người không quen biết, được nghe, được viết về quê hương Bình Dương với tất cả yêu thương. Như những chia sẻ của phóng viên Hưng Cát trong phóng sự vừa rồi, giờ đây khi hành trình mang tên Đài Phát thanh Truyền hình và Báo Bình Phước chính thức khép lại để mở ra một cánh cửa mới, một chương mới, chúng tôi muốn quý vị và các bạn biết rằng không có gì mất đi, chỉ là mọi thứ đang chuyển mình để rồi tốt hơn, gần gũi hơn và tiếp tục sống trong một không gian phát triển mới, tầm vóc hơn. Vâng, thưa quý vị, thực hiện chủ trương hợp nhất tỉnh, Đài Phát thanh Truyền hình và Báo Bình Phước chính thức kết thúc hoạt động vào 24 giờ hôm nay. Xin chân thành cảm ơn sự quan tâm lãnh đạo chỉ đạo và hỗ trợ của Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bình Phước, sự đồng hành quý báu của các ban, sở, ngành, địa phương, đơn vị, doanh nghiệp, các cộng tác viên trong và ngoài tỉnh đã luôn sát cánh, sẻ chia, góp sức trong hành trình 28 năm qua. Và từ ngày mai, ngày 1 tháng 7 năm 2025, chương trình thời sự sẽ tiếp tục hành trình ở nơi mới, báo và Đài Phát thanh Truyền hình Đồng Nai. Chúng tôi mong quý vị sẽ tiếp tục đồng hành và yêu thương chúng tôi như cách quý vị từng làm suốt thời gian qua. Một lời chào tạm biệt cũng là hẹn gặp lại trên hành trình mới với tình cảm vẹn nguyên như ngày đầu ở các kênh truyền hình Đồng Nai 1 và Đồng Nai 2. Chương trình thời sự của truyền hình Bạc Liêu hôm nay đến đây là hết. Và đây cũng là chương trình thời sự cuối cùng của truyền hình Bạc Liêu phát trên kênh BLTV. Từ ngày mai 1 tháng 7, tỉnh Cà Mau mới được hợp nhất từ tỉnh Bạc Liêu và tỉnh Cà Mau chính thức đi vào hoạt động. Do đó, báo và Đài Phát thanh Truyền hình Bạc Liêu
cũng hợp nhất với báo và Đài Phát thanh Truyền hình Cà Mau, lấy tên là Báo và Đài Phát thanh Truyền hình Cà Mau. Các chương trình thời sự sẽ phát trên kênh CTV. Những người làm chương trình thời sự truyền hình Bạc Liêu, xin cảm ơn quý khán giả đã đồng hành cùng chúng tôi trong suốt thời gian qua. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý khán giả trong các chương trình thời sự của Báo và Đài Phát thanh Truyền hình Cà Mau. Kính thưa quý khán giả, giây phút này khi những hình ảnh và âm thanh quen thuộc đang dần khép lại, chúng tôi, những người làm báo của Đài Phát thanh và Truyền hình Bến Tre, xin nói lời tri ân và tạm biệt. Từng bản tin, từng khung hình, từng câu chuyện phát sóng không chỉ là công việc, mà là tình yêu, là trách nhiệm, là cả một đời gắn bó với mảnh đất quê hương. Mỗi ánh mắt dõi theo, mỗi lượt xem, mỗi lời động viên của quý vị là nguồn động lực lớn lao để chúng tôi dẫn bước suốt chặng đường đã qua. Từ ngày mai, ngày 1 tháng 7 năm 2025, Đài Phát thanh và Truyền hình Bến Tre chính thức ngừng phát sóng để thực hiện chủ trương sáp nhập. Một cánh cửa khép lại, nhưng cũng là lúc cánh cửa mới mở ra cho một hành trình mới cùng báo và Đài Phát thanh Truyền hình Vĩnh Long. Dẫu chiếc micro không còn mang logo Truyền hình Bến Tre, dẫu phục dựng không còn sáng đèn mỗi đêm vì bản tin sáng mai, nhưng những con người nơi đây, cán bộ, phóng viên, kỹ thuật viên, hậu kỳ, biên tập, nhân viên sẽ tiếp tục cống hiến, vẫn mang tinh thần của đất xứ Dừa, trung kiên, sáng tạo, tận hiến đến với quý vị trên những nền tảng mới, hành trình mới. Xin được chân thành cảm ơn quý khán thính giả, các cơ quan, đối tác, cộng tác viên thân thiết đã luôn đồng hành và thương yêu đài trong suốt 48 năm qua. Hẹn gặp lại ở một dấu mốc khác, trong một hình hài mới, nhưng vẫn với trái tim đầy nhiệt huyết của người làm báo vì nhân dân. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trên một hành trình mới. Hành trình nào rồi cũng có điểm dừng, nhưng mỗi điểm dừng lại là khởi đầu cho một chặng đường mới. Bản tin tin tức Mekong ngày hôm nay xin được khép lại tại đây và cũng là lời tạm biệt của truyền hình Hậu Giang gửi đến quý khán thính giả. Từ ngày mai 1 tháng 7 năm 2025, kênh HCTV hòa mình vào mái nhà chung của truyền hình thành phố Cần Thơ. Suốt hành trình hơn 9 năm qua, thay mặt những người thực hiện chương trình, chúng tôi xin được gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến quý khán thính giả, những người đã luôn tin tưởng, luôn yêu thương và luôn ủng hộ tin tức Mekong nói riêng và từng bản tin, từng chương trình của Đài Phát thanh và Truyền hình tỉnh Hậu Giang nói chung. Có những cuộc gặp gỡ không lời hẹn trước, nhưng lại để lại dấu yêu dài lâu. Và cũng có những phút giây tưởng như chỉ là thoáng chốc, nhưng hóa ra đã trở thành một phần ký ức không thể thiếu. Tin tức Mekong hôm nay khép lại là một lời tạm biệt nhẹ nhàng sau hành trình đầy thương mến với HCTV. Dù tên gọi HCTV không còn, nhưng tin tức Mekong sẽ tiếp tục nâng chất, ngày trở lại vẫn giữ chất để phục vụ khán giả tốt hơn. Chúng tôi xin cúi đầu tri ân từng ánh nhìn, từng sự tin yêu mà quý khán giả đã dành trọn vẹn cho chương trình suốt thời gian qua. Nhờ có quý vị, mỗi bản tin của chúng tôi làm ra không còn là những con chữ, mà là hơi thở của đời sống miền sông nước, là nhịp tim chân thành của những người làm báo quê hương. Dẫu chia tay ở khoảnh khắc này, nhưng mà chúng tôi tin tình cảm thì vẫn còn nguyên đó, vẫn âm thầm chảy như dòng Mekong không ngừng nghỉ. Và ở hành trình mới đang chờ phía trước dưới mái nhà chung thành phố Cần Thơ, mong sẽ tiếp tục được đón nhận, được đồng hành và được yêu thương như đã từng. Một lần nữa, từ đáy lòng mình, xin cảm ơn, hẹn gặp lại trên một hành trình mới. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại. Báo và Phát thanh Truyền hình Kiên Giang, Báo và Phát thanh Truyền hình An Giang thông báo. Từ ngày 30 tháng 6 2025, Báo và Phát thanh Truyền hình Kiên Giang chính thức thay đổi logo trên sóng truyền hình. Theo đó, kênh KG đổi thành ATV1, kênh KC1 đổi thành ATV3. Cùng với đó, logo truyền hình ATV của Báo và Phát thanh Truyền hình An Giang đổi thành ATV2. Những nội dung và khung giờ phát sóng trên các kênh truyền hình ATV1, ATV2, ATV3, các kênh phát thanh FM tần số 99,4 MHz và 93,1 MHz diễn ra bình thường, không thay đổi. Từ ngày 1 tháng 7 2025, măng sét Báo Kiên Giang thành măng sét Báo An Giang. Các giao diện trên báo điện tử và trên các nền tảng số sẽ thay đổi phù hợp, đồng bộ với tên và logo truyền hình sau khi sáp nhập hai tỉnh Kiên Giang và An Giang thành tỉnh An Giang mới.
Xin trân trọng thông báo để cán bộ và nhân dân biết tiện theo dõi. Hôm nay ngày 30 tháng 6 năm 2025, một thời khắc lịch sử thiêng liêng, tỉnh Long An chính thức kết thúc hành trình mang tên gọi thân thương đã gắn bó 69 năm. Từ ngày mai, Long An sẽ hợp nhất cùng với tỉnh Tây Ninh, hình thành đơn vị hành chính mới mang tên Tây Ninh. Đây không chỉ là một bước ngoặt lớn về tổ chức bộ máy nhà nước, mà còn là một chuyển biến sâu sắc trong tâm thức của hàng triệu người dân từng sinh ra, lớn lên và gắn bó với vùng đất mang đậm truyền thống cách mạng này. Long An ơi, hai tiếng gọi thiêng liêng, là máu thịt, là trái tim tôi đó. Trong ngày cuối cùng mang tên gọi Long An, người dân nơi đây từ các bậc cao niên đến thế hệ trẻ cùng nhau chia sẻ những cảm xúc khó gọi thành lời. Đó là niềm tự hào, là chút tiếc nuối và cũng là lòng tin son sắt vào tương lai của quê hương trong diện màu mới. Việc hợp nhất và thay đổi tên tỉnh là quyết sách lớn, tác động sâu sắc đến tình cảm, thói quen và ký ức của bao thế hệ gắn bó với tên gọi Long An, vùng đất anh hùng. Thế nhưng, với tinh thần yêu nước và khát vọng phát triển, người dân đã đồng thuận gác lại niềm tự hào riêng để cùng hướng đến một tương lai chung lớn mạnh hơn. Sự đồng lòng ấy là sức mạnh đưa cuộc cách mạng tổ chức bộ máy đi đến thành công vì mục tiêu cao nhất, cuộc sống hạnh phúc và sự phát triển bền vững của nhân dân. Từ hôm nay, hành trình mới mang tên Tây Ninh sẽ được viết tiếp, nơi giao thoa truyền thống, khát vọng và tương lai. Long An ơi, lòng ta sao bộn bề đến thế, thương rất nhiều nhưng chẳng nói được bao nhiêu. Em ơi em, dù trở lại một thời gian khổ, được làm dân đất này, kiêu hãnh biết bao nhiêu. Thực hiện chủ trương sáp nhập tỉnh thành, ngày 12 tháng 6 năm 2025, Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn đã ký ban hành nghị quyết số 202/2025 của Quốc hội về việc sắp xếp đơn vị hành chính cấp tỉnh. Theo đó, nước ta từ 63 tỉnh thành chính thức sáp nhập còn 34 tỉnh thành, gồm 28 tỉnh và 6 thành phố trực thuộc Trung ương. Trong đó, tỉnh Sóc Trăng, tỉnh Hậu Giang sẽ sáp nhập với thành phố Cần Thơ trở thành thành phố Cần Thơ mới, một trong 6 thành phố trực thuộc Trung ương. Và trước khi thực hiện việc sáp nhập tỉnh thành, mở ra triển vọng phát triển mới này, Sóc Trăng đã tinh gọn sắp xếp đơn vị hành chính cấp xã, từ 108 xã phường thị trấn, được tinh gọn còn 43 đơn vị. Sau đây, chúng ta cùng nhìn lại công cuộc sắp xếp này trước khi chào đón thành phố mới. Thành phố Cần Thơ, Sóc Trăng, Hậu Giang trở thành thành phố Cần Thơ mới, một trong 6 thành phố trực thuộc Trung ương. Thành phố Cần Thơ là trái tim của đồng bằng sông Cửu Long, là trung tâm để cả vùng châu thổ cùng cất cánh, cùng hân hoan hòa vào công cuộc vươn mình của dân tộc Việt Nam. Hôm nay ngày 30 tháng 6, ngày cuối cùng người dân trên địa bàn tỉnh còn gắn đơn vị hành chính với tên gọi tỉnh Tiền Giang. Bắt đầu từ ngày mai 1 tháng 7 sẽ sáp nhập tỉnh và có tên gọi mới tỉnh Đồng Tháp. Đứng trước thời khắc thiêng liêng đặc biệt này, người dân bày tỏ nhiều cảm xúc đặc biệt cũng như kỳ vọng về tương lai phía trước. Quý vị và các bạn thân mến, trong suốt chặng đường 33 năm phát triển, Đài Phát thanh và Truyền hình Trà Vinh đã và đang là cầu nối thông tin giải trí, là người bạn đồng hành thủy chung đối với quý khán thính giả. Giờ đây, khi tỉnh nhà bước vào giai đoạn sáp nhập và phát triển mới, Đài Phát thanh và Truyền hình Trà Vinh cũng sẽ hòa mình vào một dòng chảy lớn hơn. Đúng 0 giờ ngày 1 tháng 7 năm 2025, sóng phát thanh 92,7 MHz, kênh truyền hình THTV1, THTV2 chính thức ngừng hoạt động. Thay mặt toàn thể cán bộ, công chức, viên chức, người lao động của Đài Phát thanh và Truyền hình Trà Vinh, xin gửi lời tri ân sâu sắc nhất đến quý lãnh đạo các cấp đã luôn quan tâm, định hướng và đặc biệt là quý khán thính giả, công chúng đã luôn tin yêu, ủng hộ Đài Phát thanh và Truyền hình Trà Vinh trong suốt chặng đường qua. Xin kính chúc toàn thể quý vị dồi dào sức khỏe, hạnh phúc và thành công. Chúc cho sự nghiệp báo chí Việt Nam luôn phát triển, đáp ứng sự kỳ vọng của Đảng, Nhà nước và sự tin yêu của nhân dân. Phóng sự sau đây sẽ thay cho lời chào tạm biệt của chúng tôi muốn gửi gắm đến quý vị và các bạn. Xin cảm ơn và trân trọng kính chào.